Tòa nhà bỗng nhiên bốc cháy, cô em hàng xóm đòi nhảy vào thang máy để chạy trốn. Tôi vội vàng túm lấy tay cô ấy, kéo cô ấy chạy về phía cầu thang. Để bảo vệ cô ấy, tôi bị lửa làm phỏng khắp người, còn cô ấy thì chỉ có một vết xước nhỏ xíu trên mặt. Đang lúc tôi thở phào vì cả hai đều sống sót, cô em hàng xóm bất ngờ đổ ụp lên người tôi một bình nước nóng hôi hám từ cổng rãnh. Tại chị cứ kéo tôi đi cầu thang, nếu không thì mặt tôi đâu có vết xước nhỏ này. Chị đúng là đáng ghét quá. Mở mắt ra, tôi thấy mình quay lại ngày tòa nhà cháy. Mọi thứ y như kiếp trước vậy. Lúc này, lửa trong hành lang đã bùng lên dữ dội. Khói đen mù mịt bay thẳng vào mũi và mắt tôi, làm tôi ho sặc sụa không ngừng. Mắt cũng cay đến mức chẳng mở nổi. Nhưng tôi không dừng lại chút nào, vẫn chạy thẳng vào hành lang. Đúng lúc ấy, cánh cửa đối diện bật mở. Liễu Như Yên hét toáng lên cầu cứu, vừa chạy vừa lảo đảo thoát ra khỏi nhà, rồi ngã nhào ngay chân tôi. Cô ấy vừa khóc vừa cố dập lửa, nước mắt nước mũi lem luốc đầy mặt. Cứu tôi với. Mau cứu tôi đi, tôi không muốn bị kẹt đâu. Chị Uyển Uyển, cứu tôi với. Tôi xin chị, cứu tôi đi. Nghĩ đến chuyện buồn thảm kiếp trước, tôi thẳng tay gạt Liễu Như Yên ra khỏi bàn tay đang túm quần tôi. Kiếp này, tôi chẳng dừng lại chút nào, chạy luôn vào hành lang. Tôi muốn xem thử, kiếp này nếu tôi không ngăn cô ấy dùng thang máy, cô ấy có sống sót nổi không? Không có Liễu Như Yên làm vướng chân, tôi nhanh chóng chạy xuống cầu thang, thoát khỏi tòa nhà. Kiếp này, tôi chẳng bị xây xát gì cả. Khi đứng ở bãi đất trống ngoài tòa nhà, tôi hít thở không khí trong lành thật đã. Chẳng bao lâu, thêm nhiều người chạy thoát ra ngoài. Xung quanh tôi đã chật kín người. Nhìn tòa nhà cháy đỏ rực trước mặt, mọi người xung quanh bắt đầu thì thầm buồn bã. Vài cụ già còn lau nước mắt. Trời ơi, sao lại cháy to thế này chứ? Tôi để cả đời tích cóp trong đó hết rồi. Chưa kịp lấy gì cả, tôi cũng thế đây. Những lá thư tình bố tôi viết hồi trẻ, tôi còn chưa mang đi. Tiền dành dụm cả đời của tôi tiêu tan rồi. Tôi khó khăn lắm mới gom đủ tiền mua nhà, giờ mất trắng luôn. Giữa tiếng than thở khắp nơi, bỗng vang lên tiếng cười của hai người. Ha ha ha, tuyệt quá. Tôi còn tưởng là tin đồn thôi, hóa ra cháy thật này. Cháy hay lắm. Cháy to thêm chút nữa đi. Tôi sắp giàu to rồi. Tôi quay đầu nhìn xem, thì ra là bố mẹ Liễu Như Yên, chú Liễu Quốc Khánh và cô từ Liễu Tự. Tôi lại ngoảnh nhìn tòa nhà vẫn đang cháy đỏ. Liễu Như Yên chẳng thấy chạy ra ngoài. Không biết lát nữa, khi chú Liễu Quốc Khánh và cô từ Liễu Tự biết con gái họ còn kẹt trong đó, liệu họ có cười nổi nữa không? Nhìn kia, lửa cháy càng lúc càng to. Mình ơi, nhà mình sắp giàu to rồi. Đúng thế chồng ơi, tôi đã bảo nhà mình sẽ phát tài mà. Cháy to thêm chút nữa đi nào. Đừng mà dừng lại nhé. Tòa nhà cháy thế này, không chừng còn nguy hiểm nữa. Hai người vui vẻ cái gì chứ? Thật chẳng biết nghĩ gì hết. Ồ, mấy người không có phúc hưởng đâu. Nhà tôi đã mua bảo hiểm rồi nhé. Giờ cháy thế này, nhà tôi được bồi thường tới 300 triệu. Ai bảo hồi đó mấy người không chịu mua bảo hiểm cùng tôi. Giờ hối hận chưa? Cháy đi, cháy càng to càng tốt. Đốt trụi hết nhà mấy người luôn. Cách đây ít lâu, cô từ Liễu Tự không biết bị ai lôi kéo vào ngành bảo hiểm. Không chỉ tự mua đủ thứ bảo hiểm linh tinh, còn rủ dê hàng xóm mua cùng nữa. Nhưng điều khoản bảo hiểm thì rối như tơ vò, phí thì đắt cắt cổ, mà tên công ty bảo hiểm thì chẳng ai nghe qua bao giờ. Lúc đó tôi đã từ chối cô từ ngay. Cô ấy còn chỉ vào mặt tôi mắng vì không mua, nói tôi làm cô ấy mất khoản hoa hồng béo bở. Lúc ấy tôi mới biết, bảo hiểm 50 triệu đồng, cô Từ được hưởng tới 30 triệu hoa hồng. Điều này càng làm tôi chắc chắn bảo hiểm đó không đáng tin. Họ tưởng sẽ nhận được đống tiền bồi thường, nhưng cái công ty bảo hiểm họ khoe khoang đã ôm tiền chạy mất từ lâu rồi. Kiếp trước họ cũng chẳng nhận được đồng nào. Chú Liễu Quốc Khánh, hai người thật chẳng ra sao. Nhà hàng xóm cháy hết cả rồi, mà hai người còn đứng đây vui vẻ. Chúng tôi cứ vui đấy thì sao nào?
Mấy người nghèo kiết xác. Nhà cửa mất hết rồi nhỉ? Không như chúng tôi. Chúng tôi sắp được bồi thường 300 triệu đây. Đợi chúng tôi qua bên kia đường. Cô Trương tức đến run người. Gia đình họ đã dốc hết tiền tiết kiệm. Còn vay thêm ngân hàng cả đống tiền. Mới mua được căn nhà này. Cô Trương chống nạnh. Hai người cũng có con gái đấy thôi. Cháy lớn thế này. Con gái hai người chạy ra được chưa? Cô Từ nghe cô Trương nhắc tới con gái mình. Liền cười tê tét không khép miệng nổi. Cô móc trong túi ra 2 vé xem phim. Vung vẩy trước mặt mọi người. Mở to mắt ra mà nhìn cho rõ nhé. Đây là vé phim con gái tôi, Liễu Như Yên mua cho tôi với chú Liễu đấy. Mấy người chắc chưa xem phim bao giờ đâu nhỉ? Con gái tôi bảo, hôm nay nó đi ký hợp đồng làm ngôi sao phim ảnh. Mua 2 vé phim cho tôi với chú Liễu. Để chúng tôi đi xem thử. Làm quen trước với cảm giác ấy. Sau này, con gái tôi sẽ thành ngôi sao màn bạc đấy. Nghe cô Từ nói xong, tôi không nhịn được, khóe miệng cứ cong lên. Vì sao Liễu Như Yên đâu có đi ký hợp đồng ngôi sao gì đâu. Nó cố tình mua 2 vé phim để đuổi bố mẹ đi. Rồi ở nhà lén lút gặp anh chàng tóc vàng. Ai ngờ đâu lại xảy ra cháy lớn thế này. Ôi, nhà tôi đúng là số hưởng. Con gái tôi, Liễu Như Yên, sắp thành đại minh tinh rồi. Mà còn được bồi thường 300 triệu tiền bảo hiểm nữa. Bảo sao năm ngoái thầy bói bảo nhà tôi sẽ giàu sang phú quý. Đúng là số mệnh. Người khác có muốn ganh tị cũng chẳng được. Chị Trương, con gái chị đâu rồi? Không phải còn kẹt trong đó chứ? Cô Trương là mẹ đơn thân. Chồng cũ từng bạo hành gia đình. Cô ấy liều đánh đổi nửa cuộc đời để ly hôn, mang con gái đi. Cả đời tiết kiệm nuôi con học đại học. May mà con gái cô Trương rất ngoan. Biết mẹ vất vả. Vừa học vừa phụ mẹ bán hàng rong kiếm tiền. Cô còn dám nói xấu con gái tôi nữa. Coi chừng tôi không để yên đâu. Sáng nay con bé bảo có buổi phỏng vấn. Nó chắc chắn không ở trong tòa nhà. Ai mà biết được. Biết đâu vẫn đang ngủ nướng trong đó thì sao? Chị đi ra ngoài sớm thế. Chị có thấy con bé rời nhà không? Lúc tôi đi, Tiểu Tĩnh còn đang rửa mặt. Tôi đã bảo mà. Nhìn mặt chị là biết số khổ rồi. Biết đâu con gái chị đã bị kẹt trong đám cháy. Cô Từ Liếu tự, đừng nói bậy. Tiểu Tĩnh chắc chắn đi phỏng vấn ở công ty rồi. Không có trong tòa nhà đâu. Lúc tôi chạy thoát ra ngoài, tôi nghe thấy có tiếng con gái kêu cứu trong thang máy. Ai ở trong đó vậy? Có phải Tiểu Tĩnh nhà tôi không? Tôi cũng không rõ. Chỉ nghe thấy tiếng kêu cứu vang lên trong đó. Tôi là người mới dọn tới tầng 13. Thang máy chắc đi xuống từ tầng 15 hoặc 14. Ôi, Tiểu Tĩnh của tôi. Nói xong, cô Trường suýt ngất xỉu. Tôi vội đỡ cô ấy. Cô đừng lo, không phải đâu. Trong thang máy không phải Tiểu Tĩnh. Thật không Uyển Uyển, chị đừng gạt tôi nhé. Sao lại không phải Tiểu Tĩnh được? Tầng 14 chỉ có mỗi Tiểu Tĩnh là con gái thôi. Nếu không phải Tiểu Tĩnh, chẳng lẽ là Như Yên nhà tôi? Như Yên nhà tôi đã nhắn tin bảo nó đi ký hợp đồng với công ty rồi mà. Tiểu Tĩnh của tôi ơi! Con mà có chuyện gì, bà già này biết sống sao đây? Tiểu Tĩnh nhà chị chỉ biết gặp rắc rối thôi. Học giỏi thì có ích gì đâu chứ. Đến chuyện cháy nhà không được dùng thang máy cũng không biết. Không như Như Yên nhà tôi. Dù học hành không xuất sắc, nhưng xinh đẹp lại lanh lợi. Tiểu Tĩnh nhà chị sao sánh bằng được. Cô nói ít đi một chút được không? Cô Trương đã hoảng lắm rồi đấy. Sao thế? Sự thật mà không cho người ta nói à? Tiểu Tĩnh ơi, nếu con gặp chuyện, đợi mẹ ở cầu Nại Hà nhé. Mẹ sẽ tới ngay với con đây. Đúng lúc ấy, điện thoại cô bỗng reo lên tinh tinh. Màn hình hiện lên tên Trương Tĩnh Tĩnh. Cô Trương đang suýt ngất đi. Thấy cuộc gọi trên điện thoại, cô run run định nhấn nghe. Nhưng tay cô run quá chừng. Ấn mấy lần mà chẳng trúng nút nghe. Tôi vội lấy điện thoại, nhấn nghe giúp cô. Rồi tiện tay bật loa ngoài luôn. Á, nhà mình cháy rồi. Con không sao chứ? Con mau trả lời mẹ đi. Đừng làm mẹ sợ nhé. Con có ổn không?
Mẹ ơi, con không sao đâu. Con đang ở đâu thế? Con vừa phỏng vấn xong thì anh Lý nhắn tin. Nói tòa nhà mình cháy rồi, nên con vội gọi ngay cho mẹ đây. Con không sao là tốt rồi. Mẹ về ngay đây. Cảm ơn chị Uyển Uyển nhé. Tiểu Tĩnh không sao. Thật tuyệt quá đi. Không phải Tiểu Tĩnh. Vậy người trong thang máy là ai?